Trời đất ơi, tức gì đâu luôn mấy chị, công tình ngồi quay video cuối cùng xem lại cái mic hết pin làm video không có tiếng, bây giờ phải ngồi lồng tiếng lại nè. Lần đầu tiên mà hai đứa em ăn cá hồi miếng to vậy luôn đó mấy chị. Cái này là bụng cá hồi nha, ta nói cắn vô hay nó mềm, nó béo, không có mùi, nhưng mà đặc biệt một cái là rất là tươi luôn nha. Còn mấy cái sushi mấy chị, em ăn nhiều chỗ rồi, mấy cái topping ở trên rất là nhỏ, rất là ít luôn, còn chỗ này đặc biệt mấy topping ở trên rất là nhiều, mà lại còn lại là rất là tươi. Ốp thì cũng vừa vị rất là ngon luôn nha. Trời, bây giờ lồng tiếng lại mà em xem video em vẫn còn thèm lắm mấy chị. Nói chung là chấm điểm cái quán này là 10 điểm trên 10 luôn nha. Bây giờ thì mời mấy chị mình ăn sushi cùng hai vợ chồng em nha. Cần em ăn món gì hay là ăn quán nào thì comment bên dưới, em sẽ theo yêu cầu của mọi người nè. Cảm ơn mọi người đã xem hết video nha. Bye bye.